Vâng, hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Và nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay sẽ là 4 chiếc xe Yamaha Exciter 155 phiên bản giới hạn mới nhất vừa được ra mắt. Video này có lẽ là một điều được nhiều bạn trông đợi trong thời gian gần đây. Và trước khi vào nội dung chính thì Quang xin gửi lời cảm ơn đến các anh chị ở Yamaha ngoài phía Bắc đã hỗ trợ Quang có cái video này. Bà chị ở trong miền Nam mình vẫn chưa có đại lý nào có xe hết. Rồi chúng ta bắt đầu thôi nhá. Và màu sắc đầu tiên mình muốn giới thiệu với mọi người đó là màu trắng ngọc trai. Và trên giấy tờ của nó sẽ ghi là màu trắng xanh đen. Ok ha. Tại sao mình muốn quay chiếc này đầu tiên? Bởi vì đây là một cái điều bất ngờ đối với bản thân mình. Quay lại những năm về trước, lúc mà Exciter 155 còn thịnh hành với màu bạc trắng xanh kỷ niệm 20 năm á, thì các bạn thấy bản phối màu của nó là giữa bạc nhám và màu trắng ngọc trai. Thì lúc đó trong cái đầu mình đã suy nghĩ phải chi Yamaha Exciter có màu trắng ngọc trai nguyên con thì trông nó sẽ như thế nào nha. Bởi vì mình mới nói đây là điều bất ngờ với mình. Cái sự trông đợi tới tháng 9 năm 2021 đã được đáp trả và một bộ phối màu cực kỳ đẹp, trắng, xanh, đen. Bên cạnh đó các bạn thấy là có những họa tiết màu vàng. Yamaha để ý tới từng cái đường mâm kẻ chỉ, các bạn thấy không? Rất là chi li từng cái chi tiết nhỏ. Có những đường chỉ mâm màu vàng kết hợp với cái viền mâm. Đó, một sự tinh tế rất là nhẹ nha. Và màu xanh nhám là một màu cực kỳ sang trọng mọi người. Không chỉ màu trắng ngọc trai nó đã sang trọng sẵn mà kết hợp với xanh nhám này thì quá tuyệt vời. Trắng ngọc trai không phải là màu đặc trưng hoặc là màu đại diện của Yamaha. Tuy nhiên trên thị trường xe máy hiện tại chỉ có Yamaha sản xuất xe máy có màu trắng ngọc trai là màu ghim từ nhà máy. Từ chiếc Genesis nè, tới chiếc Latte hoặc là chiếc Grande. Hiện nay những hãng xe khác thì mình thấy hầu như là không có, chỉ có trên xe Yamaha và trên các hãng điện thoại thôi. Và mình cũng, tại sao mình trông đợi? Tại vì mình muốn một cái màu sắc sang trọng như thế này nó được khoác lên một chiếc xe côn tay thể thao thì nó sẽ trông như thế nào. Giấy tờ ghi trắng xanh đen, mình thấy ghi trắng xanh vàng mới đúng hơn, không thấy màu đen đâu hết. Và giá đề xuất hiện tại của chiếc xe này là 51.490.000 đồng. Đây là giá đề xuất nha. Tại sao mình chưa có giá chính thức thì lát nữa mình nói cho các bạn. Rồi màu sắc tiếp theo mình giới thiệu với mọi người thì đây là màu xám xanh, đó là tên gọi ngắn gọn của mình thôi. Còn tên chính xác trên giấy tờ của nó là xám ánh xanh, bạc, đen, 5 chữ nha. Ngày xưa cứ nghĩ xanh đồng ánh hồng, đen đồng ánh hồng của dòng 150 là cái tên dài nhất rồi. Không ngờ chiếc này cái tên nó dài hơn nữa. Lúc xem giới thiệu thì có lẽ màu này mình thấy nó hơi kỳ. Nhưng mà sau khi đi quan sát tìm hiểu các nước trên thế giới thì các nước bạn đã ra các dòng xe sở hữu màu sắc này như MT-15, EG-15 hoặc là chiếc NVX này nọ chẳng hạn. Thì tại sao nước mình lại không có xe màu này nhỉ? Và mình nghĩ với cái sở thích của người dân Việt Nam, đặc biệt là các bạn trẻ rất là thích xe ngoại nhập, cho nên đó cũng là một nguyên nhân tại sao Yamaha lại tung ra màu sắc này trong cái bữa ra mắt 6 màu sắc mới. Các bạn thấy cái tem ở trên cái mão không? Rất là đẹp, rất là tinh tế. Nó không cần làm phải hai bên đối xứng với nhau đâu, má nó đẹp gì đâu. Xin lỗi mọi người, em nói bậy. Nó chỉ cần một bên nhẹ thôi, cộng với một vài điểm nhấn nhẹ trên xe và với một cái cặp mâm cực kỳ bắt mắt. Màu này là màu gì? Nhiều người gọi đây là màu vàng chanh, nhiều bạn gọi đây là màu vàng dạ quang, màu xanh dạ quang. Còn một số Yamaha ở nước ngoài thì họ gọi đây là màu neon. Nói chung màu sắc này mình nghĩ sẽ khiến nhiều khách hàng ở các nước bạn sẽ phải tò mò và tìm kiếm dòng xe này khi mà ở nước họ chưa có màu sắc này. Và có những nước thậm chí bây giờ còn chưa có dòng 155 này nữa. Chiếc này màu xám ánh xanh, cái chỗ VVA á thì thay vì nó bình thường màu đen thì bây giờ nó là màu bạc. Đó là lý do tại sao nó tên là xám ánh xanh bạc đen, mà mình vẫn chưa thấy màu đen đâu à. Mấy chiếc này nó đặt tên màu đen mà không thấy màu đen chắc là nhựa đen quá. Thì giá đề xuất của chiếc xe này vẫn là 51.490.000. Tại sao mình nói giá đề xuất mà không nói giá chính thức? Là bởi vì chỉ có những tỉnh ở ngoài phía Bắc họ không bị dịch thì họ đang kinh doanh bình thường thì họ mới có giá chính thức. Còn ở trong các tỉnh miền Nam hầu như chưa có xe, mà những đại lý chưa có xe thì họ chưa có giá chính thức đâu. Và mấy bạn nhân viên cũng không dám cho giá mấy bạn, để sau này lỡ mà xe nó về mà bên giám đốc, bên ban điều hành họ cho một cái giá khác nữa thì tội mấy bạn nhân viên đó nữa. Các bạn cố gắng đợi giúp mình nha. Và màu sắc thứ ba chính thức được lên sàn ngày hôm nay đó là xám cam. Trời đất ơi mọi người, những cái tem trên cái mão kìa, nó má nó đẹp. Em xin lỗi mọi người. em bậy, em sai, em biết em sai. Mình gọi đây là màu xám cam để cho các bạn khách hàng cũng như là các bạn xem video này dễ nhận biết. Còn hiện tại trên nhà máy cung cấp vẫn là màu xám đen, không có ghi màu xám cam. Còn về cái hải quan đăng kiểm nó về thì phải đợi nó về để mình báo chính xác cho mấy bạn ha. Thì hiện tại trên hệ thống nó vẫn ghi là màu xám đen.
Nhìn cái con màu xám này mình lại nhớ tới cái con bạc cam 150. Thì cái cặp mâm này lần này mình thấy cái màu của nó đã bớt chói so với cái đời 150. Nó không có quá chói lọi nữa, nhưng mà nó vẫn giữ cái độ thu hút ánh nhìn. Và cũng như chiếc vừa rồi mình quay là cái màu mâm với lại cái màu tem của nó tông sờ tông với nhau, rất là đồng bộ nha. Nhiều bạn bữa coi livestream á, sau đó lại bình luận là bây giờ Yamaha ra cái đợt màu nó bị rối quá, nó rối tung cái mù lên. Thật ra nó không phải rối đâu mọi người, tại vì ra một lúc 6 xe nên mọi người bị loạn thôi, chứ thật ra từng màu của nó Yamaha đã có sự chăm chút tỉ mỉ từng chi tiết ở tem và cả mâm xe. Thì cái chiếc này cái mâm nó màu như vậy cho nên nó không có cái viền mâm nữa. Và phiên bản giới hạn của Exciter là nó không có tem nổi GC nha. Bạn không có quyền yêu cầu là phải bán chiếc xe cho bạn là có cái tem GC nổi, không có nha. Phiên bản giới hạn và phiên bản đặc biệt này nọ, special hay là limited đâu đó đều nó không có tem GC hết, tại vì tem đó tem thể thao thông thường ở các dòng màu trắng đỏ đen này nọ. Thì giá đề xuất con này hiện tại vẫn là 51.490.000. Mình cũng chưa biết giá chính thức khi về đại lý ở dưới miền Nam á, thì nó sẽ cao hơn hay là nó thấp hơn cái giá đề xuất này. Ngay cả bản thân mình còn đợi chứ đừng nói chi mấy bạn. Và màu sắc cuối cùng của ngày hôm nay đó là màu mình cũng rất là yêu thích, từ 150 qua tới 155, xanh ghiêu. Và trên giấy tờ hải quan đăng kiểm làm giấy tờ và ra cà vẹt cho mấy bạn luôn, chắc chắn sẽ giống như đời 150, đó là màu xanh đen. Mà giấy tờ màu xanh đen là bạn biết trùng với màu nào không? Trùng với màu xanh gibi á. Rồi thậm chí là sau này các bạn chạy 3-4 năm mà mấy bạn chán, mấy bạn có quyền đổi dàn áo mà vẫn hợp lệ màu sắc trên giấy tờ. Thậm chí mấy bạn đổi màu sơn tông màu xanh đen vẫn ok luôn. Lúc xưa thì Exciter rất là ít hạn chế ra cái màu xanh lá lắm, có thể là vì doanh số hoặc là vì cái sự yêu thích của mấy bạn nam không có nhiều, cho nên là từ đời 150 đã mở ra một cái sự khai sáng, và đến đời 155 mình thấy nó giống như bê nguyên dàn áo chiếc kia qua luôn à, nhưng mà nó vẫn có những cái điểm nhấn rất là đẹp nha. Màu này nhiều bạn gọi đó là màu xanh nhám hoặc là xanh ghiêu hoặc là xanh quân đội thì đều là nó, nhưng mà không có nghĩa là những bạn trên YouTube mấy bạn mới tư vấn là anh là người trong quân nhân, anh là quân đội, anh là bộ đội gì đó thì anh phải chạy màu này mới đẹp mới hợp. Chưa chắc nha, chưa chắc gì người ta thích màu xanh. Như mình nè, mình không có làm quân nhân, quân đội, công an gì hết nhưng mà mình vẫn thích màu xanh đó rồi sao. Và phiên bản ngoài màu xanh ghiêu đậm này nó vẫn phối với màu xanh đọt chuối hoặc là xanh gì đó, xanh dạ quang hay xanh gì đó, nói chung là mình gọi nó là xanh đọt chuối. Nó vẫn rất là có điểm nhấn. Chiếc này là vừa có tông trầm mà vừa có cái tông nổi nữa. Và cũng như màu trắng ngọc trai, rất là chăm chút cho từng cái viền mâm. Mấy bạn để ý là sẽ thấy nha, chiếc này đã có viền mâm hơn là cái màu 150 cũ rồi đó. Và phiên bản 150 cái màu xanh đọt chuối của nó không có phối nhiều như chiếc này. Chiếc này không những cái ở giữa nó có xanh đọt chuối mà nó có nguyên một cái bộ tem màu xanh đọt chuối gắn liền nữa. Thì tổng kết lại trong 4 màu sắc này, bạn có thích màu nào hay không? Hay là bạn suy nghĩ là màu đen nhám vẫn là truyền kỳ, hoặc là xanh gibi vẫn là huyền thoại, hoặc là bạn trông chờ vào một phiên bản kỷ niệm 60 năm hoặc là Monster Energy? Hãy bình luận ở dưới cho mình biết nhé. Và mình cũng tổng cái giá lại của 4 chiếc này là một lần nữa là 51.490.000. Mình báo giá đề xuất để cho các bạn biết là khi các bạn mua xe này thì nó sẽ nằm trong cái khoảng giá đó, có thể là cao hơn hoặc là thấp hơn. Bạn biết mức đó thì các bạn chuẩn bị thôi. Chứ giá chính thức thì phải đợi rồi. Tại vì ở miền Nam là có nhiều tỉnh đã xuống chỉ thị 15, mình cũng rất là vui vì cái điều đó. Nhưng mà ở nhiều tỉnh vẫn còn đang tiếp tục chỉ thị 16 như là ở Cần Thơ này chẳng hạn, thì tất cả đều phải đợi. Rồi, sơ lược về cái vấn đề trả góp thì như thế nào? Thì kể cả xe mới xe cũ gì vẫn có trả góp như bình thường thôi. Các bạn trả trước là từ 20% cho đến 70% giá trị xe. Thủ tục thì chỉ cần chứng minh nhân dân, hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân bằng lái từ 18 tuổi trở lên là được nha. Bạn nào mà dưới 18 tuổi mà có chứng minh mà muốn đứng tên luôn á thì phải mua tiền mặt, mà trả góp không được. Các bạn trả trước từ khoảng 40-50% là các bạn có thể nhận cả về gốc luôn rồi. Bên mình đang chạy cái gói đó. Rồi các bạn nhớ nhấn like và nhấn theo dõi kênh ha. Đừng có gọi mình hỏi giá nha, mình chưa có biết giá đâu, chưa có giá chính thức đâu. Với lại mình cũng chưa có chính thức ngày sẽ về luôn, bây giờ đâu có đặt hàng đâu, đóng cửa rồi đâu có đặt hàng được. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem video nha. Chúc mọi người nhiều sức khỏe, nhớ giữ gìn sức khỏe mùa dịch này nha. Xin chào và hẹn gặp lại, xin cảm ơn ạ.